Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau móc luôn. Mình sẽ sử dụng len miêu cotton 50, kim móc 3mm. Đầu tiên móc vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Siết len lại. Đâm kim móc vào chân móc đầu tiên này để kết hàng. Tiếp tục lên một mũi xích để móc hàng số 2. Ở hàng số 2 móc 6 mũi tăng, tức là mỗi chân móc chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn. Ở chân móc cuối cùng của hàng số 2 này, chúng ta sẽ đổi sang len màu khác để móc phần cánh hoa. Đâm kim móc vào chân móc đầu tiên để kết hàng như bình thường. Tiếp tục lên 3 mũi xích, móc một mũi kép vào chân móc đầu tiên này. Tiếp tục móc một mũi kép tăng vào chân móc kế tiếp. Sau đó lên 3 mũi xích, móc một mũi trượt vào chân móc kế tiếp. Tương tự chúng ta sẽ móc lặp lại với cánh hoa này. Lên 3 mũi xích, móc một mũi kép vào cùng chân móc. Chân móc kế tiếp móc một mũi kép tăng. Sau đó lên 3 mũi xích, trượt mũi vào chân móc kế tiếp. Tương tự chúng ta sẽ móc lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Tổng cộng chúng ta sẽ có 6 cánh hoa.
Cuối cùng lên 3 mũi xích. Sau đó trượt mũi vào chân móc đầu tiên này. Sau đó lên một mũi xích, cắt len. Tiếp theo chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa này đi. Chúng ta hãy siết chặt cái sợi len này. Cuối cùng là cắt len. Như vậy là chúng ta đã móc xong một bông hoa 6 cánh như thế này rồi.